Pháp thực hành chuyển di tâm thức, quy y và phát Bồ đề tâm. Đệ tử xin phát nguyện quy Phật Pháp Tăng, đến khi thành chính giác công đức lợi quần sinh, trưởng ba ngôi tam bảo Phật đạo nguyện tu thành. Đệ tử xin phát nguyện quy Phật Pháp Tăng, đến khi thành chính giác công đức lời quần sinh, chương ba ngôi tam bảo Phật đạo nguyện tu thành. Đệ tử xin phát nguyện quy Phật Pháp Tăng, đến khi thành chính giác công đức lợi quần sinh, chương ba ngôi tam bảo Phật đạo nguyện tu thành. Tứ vô lượng tâm, nguyện chúng sinh đắc nhân an lạc, sống yên vui từng chớm sát na. Nguyện chúng sinh muôn khổ lìa xa, thoát vòng tục lụy phiền hà thế gian. Nguyện chúng sinh dứt khổ hân hoan, vô lượng hỷ lạc tự quang sáng ngời. Nguyện chúng sinh an trụ không rời, trong bình đẳng xả muôn đời vô ưu. Nguyện chúng sinh đắc nhân an lạc, sống yên vui từng chớp sát na. Nguyện chúng sinh muôn khổ lìa xa, thoát vòng tục lụy phiền hà thế gian. Nguyện chúng sinh dân khổ hân hoan, vô lượng hỷ lạc tự quang sáng ngời. Nguyện chúng sinh an trụ không rời, trong bình đẳng xả muôn đời vô ưu. Nguyện chúng sinh đắc nhân an lạc, sống yên vui từng chớp sát na. Nguyện chúng sinh muôn khổ lìa xa, thoát vòng tục lụy phiền hà thế gian. Nguyện chúng sinh dân khổ hân hoan, vô lượng hỷ lạc tự quang sáng ngời. Nguyện chúng sinh an trụ không rời, trong bình đẳng xả muôn đời vô ưu. Bảy chi cầu nguyện. Lễ tán cung giảng bao nhiêu phúc, thịnh phần trụ thế chuyển pháp luân. Tùy sám hối bao thiện căn, hồi hướng chúng sinh thay Phật đạo. Cúng dường Mạn Đà La, tình thủy hướng hoa khắp mọi miền, tu di nhận nguyện từ châu biên. Cõi này quán tường thành tịnh độ, chúng sinh an lạc cửu kinh thiên. Guru Idam Rana Mandala Khang Niyata Yami. Chân ngôn tính không. Om Subhava Sudha Sava Dhamma Subhava Sudhang. Om Subhava Sudha Sava Dhamma Subhava Sudhang. Om Subhava Sudha Sava Dhamma Subhava Sudhang. Tứ quy y. Chúng sinh mẹ khăm hư không biên mãn, con xin cùng
phát nguyện quy Pháp thân thù thân diệu kỳ, kính xin Thầy hãy chứng chi hữu tình. Chúng sinh mà khắp không biên mạn, con xin cùng phát nguyện quy Bảo thân viên mãn khôn bì, kính xin Thầy hãy chứng chi hữu tình. Chúng sinh mà khắp không biên mãn, con xin cùng phát nguyện quy Hóa thân lân mẫn từ bi, kính xin Thầy hãy chứng chi hữu tình. Chúng sinh mà khắp không biên mạn, con xin cùng phát nguyện quy Phần thân tôn quý nan nghì, kính xin Thầy hãy chứng chi hữu tình. Cầu nguyện con thành tiểu pháp chuyển di tâm thức. Cầu nguyện con thành tiểu pháp chuyển di tâm thức. Cầu nguyện con thành tiểu pháp chuyển di tâm thức. Tán Đức Phật vô lượng thọ. Đồ khắp thế gian, bản tôn vô lượng thọ, từng thời cư thoát yểu mạng, tai hương bao khổ nạn. Bậc hộ trì khổ não hữu tình, không chôn chở che, con chỉ thành định lễ quy Đức Thế Tôn vô lượng thọ. Tâm chân ngôn Phật vô lượng thọ. Om Amarani Jivanta Yesoha. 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 Cầu nguyện Ba La Mật và Trường Thọ.
Nhờ bố thí lực Phật thánh tịnh siêu thắng, nhân bậc sư từ cõi nhân thiên đã chứng ngộ bố thí lực. Thế nhập cảnh giới từ bi tâm toàn thiền, nguyện con thành tựu bố thí ba la mật và trường thọ. Nhờ trì giới lực Phật thanh tịnh siêu thắng, những bậc sư từ cõi nhân thiên đà chứng ngộ trì giới lực. Thế nhập cảnh giới từ bi tâm toàn thiền, nguyện con thành tựu trì giới ba la mật và trường thọ. Nhờ an nhân lực Phật thanh tịnh siêu thắng, những bậc sư từ cõi nhân thiên đã chứng ngộ an nhẫn lực. Thế nhập cảnh giới từ bi tâm toàn thiền, nguyện con thành tựu an nhẫn ba la mật và trường thọ. Nhờ tinh thiên lực Phật thanh tịnh siêu thắng, những bậc sư tử cõi nhân thiên đà chứng ngộ tinh tiên lực. Thế nhầm cảnh giới từ bi tâm toàn thiền, nguyện con thành tựu tinh tiên ba la mật và trường thọ. Nhờ thiên đình lực Phật thanh tịnh siêu thắng, những bậc sư từ cõi nhân thiên đà chứng ngộ thiên định lực. Thế nhầm cảnh giới từ bi tâm toàn thiền, nguyện con thành tựu thiền định ba la mật và trường thọ. Nhờ trí tuệ lực Phật thanh tịnh siêu thắng, những bậc nhân sư tử đã chứng ngộ trí tuệ lực. Thế nhầm cảnh giới từ bi tâm toàn thiền, nguyện con thành tựu trí tuệ ba la mật và trường thọ. Nguyện nhờ phương tiện hộ trì và thanh tịnh, thực hành đại thừa khuyên định đàn giải thoát, tiêu trừ hết thầy ác ma sự ở trường hay lường gắn chúng hữu tình. Trong khi tu tâm viên mãn đạo bồ đề, nguyện tất cả những ma lực ác chướng bên ngoài bên trong và bí mật thành đều tiêu trừ không còn dư. Kinh Phổ Hiền Quảng Nguyện Vương. Chia thành đình lễ văn thù sư lợi, trong mười phương ba đời thế giới, có bao nhiêu bậc nhân sư tử, con đem thân khẩu ý thanh tịnh, nhân thiên biên lễ tần không dư, Phổ Hiền hạnh nguyện oai thần lực, khâm hiện trước hết thảy Như Lai, một thân lại hiện vi trần thân. Mỗi thân biên lễ vi trần Phật, nơi mỗi hạt bụi có vi trần số Phật. Vì nào cũng ngồi trong chúng hội Bồ Tát, vô tận phàm giới bao nhiêu bụi đều thế. Với ai tin sâu chư Phật vẫn sung mãn, nơi mỗi vị Phật con đem biển âm thanh. Tận kiếm vị lai vô tận diệu ngôn từ, cả người biển công đức thâm sâu của Phật. Con thường tán thán chư Như Lai, con đem những tràng hoa tôi thắng, âm nhạc cùng tràng phan bảo cái, đủ các thứ trang nghiêm tôi thắng. Tôi thắng nghi phùng tôi
hoàng chư Như Lai. Hương bốn hương đốn cùng đèn đuống, mỗi mỗi đều như núi Tu Di. Con xin cúng dường chư Như Lai, con đem tâm quang đại thăng dài. Tin sâu hết thảy ba đời Phật, đều dùng phổ hiền hành nguyện lực. Kính lễ cúng dường chư Như Lai, con xưa đã tạo bao nghiệp ác, đều vì ba động tham sân si, từ thân cầu ý phát sinh ra. Hiện thầy con nay cầu sám hối, mười phương hết thầy chư chúng sinh. Nhị thừa hữu hồng cùng vô hồng, hết thảy Như Lai và Bồ Tát. Bao nhiêu công đức xin tùy hỷ, mười phương hết thầy thế gian đăng. Vừa mới thành tựu đạo Bồ Đề, con nay cung kính xin khuyên thỉnh. Chuyển bay xe phạm vô thượng diệu, chư Phật muốn thì hiện niên bàn. Con đều trí thành xin triệu thỉnh, di nguyện lâu trụ vi trần kiếm. Lời ính an vui chung hữu tình, lễ tán cung dường bao nhiêu phung. Thỉnh Phật chú thế truyền pháp luân, tùy sám hối bao thiền căn. Hồi hướng chúng sinh thanh Phật đạo, cũng rằng quá khứ chư Như Lai và mười phương chư Phật hiện tại, vị lai chư Phật sớm mãn nguyện, viên mãn Bồ Đề đều thành Phật nơi trong mười phương tất cả cuồng độ. Quảng đại thánh tình diệu trang nghiêm, chư Phật Bồ Tát đều tận biến. Cùng ngồi dưới cội Bồ Đề Vương, mười phương hết thảy chư chúng sinh. Nguyện liễu hoàn thượng an lạc, được nghe chính pháp thâm diệu lời. Tất cả các nguyện đều viên mãn, tu tập hành Bồ Tát thanh tình. Đời đời luôn nhớ hạnh Bồ Đề, tái sinh chuyển thế trong sinh tử. Nguyện con xuân gia tu tịnh giới, nguyện theo hồng pháp chư Như Lai, tu tâm hành phổ hiền viên mãn, hằng tu phổ hiền quang đại hạnh. Siêng tu thanh tình không gian đoạn, thiên long dạ xoa cứu bàn trà. Cho đến trời người và phi nhân, hệ thảy ngôn ngữ của chúng sinh, tùy thuần chân ngôn mà thuyền pháp, cần tu thanh tịnh ba la mật. Thường không quên mẫn Bồ Đề tâm, tất cả tội ác và chướng ngại, nguyện đều thanh tịnh không còn dư, giải thoát tư hoằng ma nghiệp cảnh. Nguyện độ tất cả chúng thế gian, cũng như hoa sen không thâm nương. Như nhất nguyện không trụ hư không, biến khắp mười phương các cảnh giới. Đoàn trừ các khổ cố an đạo, khắp độ chúng sinh đường an lạc. Nguyện con thương lợi ích hữu tình, nguyện con viên mãn Bồ Đề hành. Thường tùy thuận công hạnh chúng sinh, nhà tân đều hiện thì phổ hiến hạnh. Nguyện hằng tu tận kiêm vị lai, nguyện con cùng các bạn đồng hành. Ở khắp mọi nơi đều tâm hồi, ở thân khẩu ý nghiệp đều bình đẳng. Tất cả
hành nguyện cùng tu hồng, nguyện cầu thiện tri thức giúp con. Vì con khai thị phổ hiền hạnh, xin nguyện cùng con đồng tu tập. Quý Ngài luôn hiền hữu tâm con, nguyện thường diện kiến chư Như Lai. Hộ Pháp Bồ Tát cùng thanh chúng, tận kiếp vĩ lai không chán mỏi. Dâng cung quang đài lên Quý Ngài, nguyện chỉ diệu pháp của chư Phật. Hào quang hiển hiện Bồ Đề hạnh, tôn giáo thanh tịnh đạo vô hiền. Tần vị lai kiêm thường tu tập, mà nguyện con trong tất cả cung độ tu tập phung tuệ tận không dư, định tuệ phương tiện và giải thoát. Đàn đường vô tận công đức tàng, nơi mỗi hạt bụi có vi trần cõi. Mỗi một cõi có vô số phần, vô số Bồ Tát trong trung hội. Con thay hằng diên Bồ Tát hành, vì con hiện thị phổ hiền hành. Mỗi đầu long hiện ba đời Phật, khắp hiện vô số cõi trang nghiêm. Con đều tu hành vô số kiếm, ngữ nghiệm thanh tịnh của Như Lai. Mỗi lời viên mãn năm thanh hải, chúng sinh tùy tâm nghe liền hiểu. Nguyện con hằng chỉ Như Lai ngữ, ba đời hết thầy chư Như Lai. Hằng truyền chân lý diệu pháp luân, nơi biển ngôn ngữ của chư Phật. Nguyện nương chi lực con thâm nhập, tần kiếm vị lai đều năng nhầm. Trong khoảng một niệm con thâm nhầm, nguyện con nhân niệm tăng thâm nhầm. Ba đời hết thầy bao nhiêu kiếm, nguyện con một niệm thấy ba đời. Hết thầy các bậc nhân sư tử, nguyện thường ở trong cảnh giới Phật. Như huyền giải thoát và uy lực, ở trong mỗi đầu lông vi trần số. Xuân hiện ba đời cõi trang nghiêm, con đều thâm nhập và nghiêm tịnh. Mười phương trần cõi trên đầu lông, có bao nhiêu chư Phật vị lai. Thành đạo truyền pháp độ chúng sinh, viên mãn Phật sự hiện niên bàn. Con nguyện sinh về nương thân cận, nhanh chóng chu biến thân thông lực. Phổ môn biến nhầm đại thừa lực, chi hạnh phổ tu công đức lực. Quy thân che khắp đại bi lực, biến tình trang nghiêm thăng phung lực. Vô trước vô ý trí tuệ lực, định tuệ phương tiện uy thần lực. Phổ năng tinh tâm Bồ Đề lực, thanh tình hết thầy thiện nghiệp lực. Tiêu trừ hết thầy phiền não lực, hàng cũng hết thảy ma oan lực. Viên mãn phổ hiền hành bao lực, nguyện con nghiêm tình cuông độ hài. Giải thoát hết thảy chúng sinh hại, khéo hay phân biệt đạo pháp hại. Có thể thâm nhầm trí tuệ hài, nguyện khâm thanh tình chư
hạnh hài, viên mãn nên thấy chư nguyện hài, thân cận cũng càng chư Phật hài. Tu hành không mỏi tròn kim hài, ba đời hên thấy chư Như Lai. Tôi thắng Bồ Đề càng hạnh nguyện, nương phổ hiền hành ngộ Bồ Đề. Con xin cung dường tu viên mãn, tất cả trường tự của Như Lai đều mang danh hiệu phổ hiền tôn, nguyện chi hạnh con đồng với Ngài. Con nay hồi hướng các thiền căn, nguyện thân khẩu ý hằng thanh tình, muôn hạnh cung độ đều như vậy, trí tuệ như thế hiểu phổ hiền. Nguyện con với Ngài luôn bình đẳng, con khâm thừng hành hành phổ hiền. Bản tôn văn thủ bao đại nguyện, tận kiếp vĩ lai không thoái mòi. Con nguyện viên mãn sự nghiêm Ngài, nguyện con tu hành không hạn lượng, đạt được vô lượng bao công đức, an trụ ở trong vô lượng hạnh. Liệu đàn nên thấy thần thông lực, cho dù hư không thể giới tận, hệ thảy chúng sinh đều vô tận, chúng sinh và nghiệp phiền não tận. Nguyện con dôn giáo hằng không tận, mười phương vô lượng vô biên cõi, châu báu trang nghiêm cũng Như Lai, tôi thắng an lạc thi trời người. Trải qua các cõi vi trần kiếm, nếu ai nghe thắng nguyện vương này, một lời có tai phản tín tâm, cầu chứng Bồ Đề tâm khan ngưỡng. Công đức thù thắng dân siêu việt, nếu người chỉ thắng nguyện vương này, vĩnh lìa hết thảy ca ngang đạo, và thượng xa giới an trì thân. Sớm diện kiến Phật vô lượng quang, người này được thù thắng an lạc, người này đời nay được phú quý, người này không lâu sẽ thành tựu. Như Đức Phổ Hiền Bồ Tát hạnh, xưa kia đã tạo ngũ vô gian, đều do vô thủy tham sân si, tụng kinh Phổ Hiền đại nguyện vương. Một niệm nhanh chóng tội tiêu diệt, dòng dõi quyến thuộc hàng quy tộc, tương hảo chi tuệ đường viên mãn, ngoài đạo ác ma không quấy nhiễu. Thành bằng ứng cùng trong ba cõi, nhanh chóng đến công đại Bồ Đề, an tọa lời ánh khâm quần sinh, thành đặng chính giác truyền pháp luân. Hàng phùng hên thầy chúng ma vương, nếu ý theo kinh thăng nguyện vương, tan tông thủ trì và diễn thuyết, viên mãn thành tựu biến chi Phật, ăn chứng ngộ vô thượng Bồ Đề, trí tuệ dũng mãnh của văn thù. Phổ hiền tuệ hạnh cũng như vậy, nguyện hằng theo Ngài thường tu tập. Con nay hồi hướng các thiện căn, thường tán thán ba đời chư Phật. Như vậy tôi thắng các đại nguyện, vì chứng phổ hiền thù thắng hạnh. Con nay hồi hướng các thiền căn, nguyện con đến giờ phút lâm chung, tần trơ tất cả các chướng ngại, diện kiến đấng Phật A Di Đà.
liền đường vãng sinh cõi an lạc, con đã vãng sinh cực lạc rồi. Từng khăng thanh tựu đại nguyện này, hết thảy viên mãn tận không dư. Lời lạc tất cả chúng sinh giới, chúng hội chư Phật đều thanh tình. Liên hoa thủ thắng con hóa sinh, diện kiến Như Lai vô lượng quang. Phật liền thủ ký đạo Bồ Đề, con được Như Lai thủ ký rồi. Liền hóa thân vô số cõi phần, trí lực rộng lớn khắp mười phương. Lời lạc hên thảy chúng sinh giới, bao nhiêu thiện căn con tinh tập. Nhờ chỉ kinh thắng nguyện vương này, thiện hạnh chúng sinh và thủ thắng nguyện, viên mãn đại hành sớm thành tựu, nương nhờ phổ hiền quảng đại hành, đàn đường vô biên phùng đứng lừng, khâm nguyện trầm định bao chúng sinh. Sớm về cõi phần quang vô lượng, nguyện kính tôi thắng phổ hiền này. Lời lạc hết thảy hư không giới, đã tùng phổ hiện thăng nguyện vương. Tiêu trừ ác đạo không còn dư, nguyện thiện căn bản tinh thế lượng. Công hành sự nghiệp trong ba đời, khắp độ chúng sinh đường thăng hạnh. Chứng ngộ phổ hiện viên mãn giới. Cầu nguyện cúng giảng đèn. Chư vị pháp hữu, huynh đệ kim cương, mỗi người cầm một ngọn đèn bơ hoặc cây hương, vừa vi nhiễu Mạn Đà La, vừa cùng nhau chỉ tụng bài kệ cúng giảng đèn như sau. Ôm A Hung. Thân đèn bơ chúng đệ tử cúng giảng, nguyện trải khắp đại thiên thế giới. Thân đèn bơ tờ Tu Di Sơn Vương, nguyện anh đèn rọi mười phương thế giới. Từ cõi trời hữu định trên cao, xuống thẳm sâu tỷ địa ngục. Ngọn đèn bơ ngâm tràn sang rừng rỡ, trước mắt biển của Bồ Tát Như Lai. Trong mười phương thế giới ba đời, khi màn đêm vô minh tâm thức của hữu tình tiêu tan hết sạch, nguyện ánh sáng trí tuệ bản lai. Đại thanh tình rừng rỡ chiếu soi, ôm bên ra Alokishri. Nguyện ánh sáng rừng rỡ huy hoàng, của ngọn đại tuệ đắng thiêu rồi. Mọi đồng tố tâm nhiễm mô phiền muộn, và tiêu trừ hằng ám vô minh. Giống vầng dương trôi loại thanh bình, trên bầu trời không gợn mấy quang đãng. Nguyện anh đèn mãi bừng bừng tỏa sáng, chiếu muôn nơi trải khắp mười phương. Ô nama sava tathagata benza aloki paratisa puja mega samutra saparana samaye ahum. Ô nama sava tathagata benza aloki paratisa puja mega samutra saparana samaye ahum. Om A Hung, Om A Hung, Om A Hung.
Nơi đây Màn Đà La Đại Làng, nơi linh thiêng Thổ Thắng Can Tường, tất cả chúng con huynh đệ Kim Cương từ khắp chốn cùng nhau vân tầm. Nhờ cùng chung những lời xưa thể nguyện, chúng con nay xin bày biển biển mây, xin cung dâng những chân phẩm diệu vời, nhớ xứng quán tường quang cung dâng biển mãn. Vô lượng vô biên vô cùng vô hạn, thành tựu tính lũy hai tư lương, phong tuệ nay Thổ Thắng diệu tường, quyết một lòng phát tâm theo chính đạo. Đường đại thừa lời quần sinh hao diệu, nguyện nương nhờ thần lực thiên anh này, thiền hạnh Thổ Thắng tiếm trong đời vị lai, lâm chung thấy vạn pháp đều như huyễn. Vân Kha Thư nghỉ trong ba đô tái sinh, nguyện thủy giang cùng bạn giang dung hòa, cho chúng con đường hoàn toàn giang ngộ, trên con đường quang minh chính đạo. Quyền viên ly sợ hai hiểm nguy, nguyện hải hội chứ Bồ Tát hộ trì, nguyện Phật Di Đà lượng ban tiêm dẫn, nguyện được cứu thoát khỏi luân hồi biên thầm. Vang thanh đồ đại lạc liên hoa, nơi bình yên diệu can chan hòa, nguyện hạ sinh trên đại sen chân máu, diệu kiến thế tôn đấng toàn tri đại diệu. Nghe pháp âm Thù Thắng cội nhuần, nguyện đi theo đường giải thoát tột cùng, quả giang ngộ chu viên toàn hào, nguyện tân tông trở thành bậc dẫn đạo. Chờ chúng suy khắp pháp giới hư không, đến bên bờ hạnh phúc vô cùng, nguyện tuệ đăng chiếu diệu quang soi sáng, xua nghiệp chướng màn đêm phiền não chướng, đường dài thoát biên mãn quang minh, nguyện tuệ đăng mãi chiếu sáng soi đường, dẫn đến miền Tây phương tịnh độ, cõi an vui bất biên thương hằng. Khi tụng xong bài kệ, hành giả an trí ngọn đèn bơ xuống bàn thờ cúng dường, cầu nguyện vãng sinh tịnh độ. Kính lễ vô lượng quang Phật Nan Tư Nghì, bên phải Đại Bi Quan Thế Âm, bên trái Đại Lực Đại Thế Chí, vô lượng Phật Bồ Tát vi nhiêu, chỉ có diệu là không bệnh khổ, chính là miền cực lạc vô biên. Xin nguyện cầu ngay lung mệnh chung, sát na trực sinh cực lạc quang, vừa sinh lên đường thầy từ tôn, con nay phát nguyện như vậy rồi. Nguyện cầu chư Phật cùng Bồ Tát gia trì con thành tựu vô ngại. Ta ya tha ben ja di a wa bo da na ya so ha. Chư Phật Bồ Tát hộ niệm con, tư lương viên mãn con tùy hệ, ba đời công đức con tinh lũy, tân cung giảng tam bảo thế tôn. Nguyện xin Phật pháp mãi hưng long, thiện nghiệp hồi hương khắp hữu tình. Nguyện càng chúng sinh thành Phật đạo, chứa nhóm tân cung
cả các thiện căn. Duy nguyện từ tâm đương thành thục, hai trường thanh tịnh mạn tư lương. Trường thọ không bệnh tăng chứng ngộ, nguyện con sinh lên ngôi thập địa. Nguyện con khi gặp lúc mình chung, trong sát na liền sanh cảnh an lạc. Sinh rồi hoa nở liền tỏ ngộ, tấn thân sát na liền thanh Phật. Chứng ngộ thần thông chẳng nghĩ bàn, nương nguyện lực trở lại độ quân sinh. Nơi cuông đô tình thanh cưng làng, chính là chốn Phật vô lượng quang. Con xin nguyện vãng sinh tình đồ, nguyện được sinh về vô thượng giới. Cầu nguyện Đức Pháp Vương trường thọ. Như Lai tàng khắp nơi biển man, thuở ngàn xưa tự tính viên thông. Điều vũ ca huyện hoa khôn cùng, muôn hình tướng đều không quái ngại. Ấy là đứng liên hoa sinh đại sư, vốn bất sinh bất diện thượng sư. Hoa cán tường rặng xuống như mưa, đấng đã ca mật thừa thanh tựu. Pháp liên sư hành chỉ giải cứu, nay đem dùng điều phục chúng sinh. Sẵn quang huy oai lực tinh linh, tin trụ thế hoàng dương giao pháp. Cõi thế gian mười phương tương tập, kinh xin thầy hiện khắp nơi nơi. Tâm vi tha lợi trong muôn đời, truyền trình pháp luận kinh trương thuật. Dẫn chúng sinh lên đường giải thoát, nguyện cầu thầy ứng kim chủ nương. Nguyện hệ thái chú viên thành tựu, bằng hàng cùng yếu ma tư trướng. Kim cương chỉ vô uy uy nghi, là hóa thân đứng đại từ bi. Bê ma ca vô toàn chi vi đại, mang trí tuệ vô song tự tại. Đức Pháp Vương danh gọi rung pa, nguyện người chủ thế lợi tha. Ngưỡng mong đại hành giáng tha viễn thành. Cầu nguyện Tam Bảo trường tồn. Như Lai thuyết pháp hải triều âm, như tiếng rồng sấm vang trên trời mây. Phạm nhũ tôn mưa không dừng nghỉ, giáo pháp hoàng truyền tinh tiến tu. Nguyện viên mãn pháp giới khắp mười phương, chư truyền thừa thường xứ như đóa sen mùa xuân. Tỏa chiếu hào quang ba giới hành tinh, nghiêm mơ thơm ngàn tam học văn tư tu. Nguyện viên mãn pháp giới khắp mười phương, dòng thạc gia trì tuôn chảy xuống. Nơi mỗi pháp luân tăng huy thường truyền, khắp chốn thịnh vượng và an vui. Nguyện viên mãn pháp giới khắp mười phương, hồi hướng công đức. Hồi hướng công đức này, thực chứng tự tánh Phật, hàng cũng càng phiền não, oán định chứ tội nghiệp. Sinh lão bệnh tử khổ như sóng cả chập trùng, nguyện độ chúng hữu tình, giải thoát biển luân hồi. Theo gót sen văn thủ, bậc dòng
mạnh vô ý cho đến chỗ thấy biến của đại hạnh phổ hiền. Nguyện con nương tu hành theo hai bậc thánh giả, hên thầy bao công đừng xin chi thành hồi hương. Nguyện đem công đức này trì tụng kinh Thủ Thắng, cầu tất cả chúng sinh tinh tu nhị tư lương. Nguyện hữu tịnh tông chứng nương nhờ phong tuệ sinh, sớm thành tựu viên mãn. Om Banjarasato Samaya Manapalaya Banjarasato Tinopati Chachado Mebawa Sato Kayo Mebawa Sapo